Chào bạn, trong video hội viên hôm nay, cuối cùng mình sẽ nói số về ngày Hoa ở Malaysia. Đầu tiên, mình trực tiếp tống lại bản chất của ngày Hoa ở Malaysia cho các bạn nghe. Chúng tôi là người dân bị chủ nghĩa thực dân nước Anh bỏ rơi ở Malaysia. Ngoài bản chất này, tất cả sự hành động hay định nghĩa chính trị khác đều sẽ khiến người ta làm sai phán đoán. Rất đáng tiếc, đa số người Hoa ở Malaysia đều không có nhìn thấy điều này. Cho nên làm hại công giáo nhiều lắm. Mình cũng là một trong những nạn nhân. Nhưng mà mình biết mình là nạn nhân, đa số người khác thì không biết. Tiếp tục ngu ngốc như ông cha trong thế hệ trước, thậm chí tiếp tục làm hại công giáo trong thế hệ sau. Quan điểm ở trên mình cũng đã nhắc tên nhiều lần với bạn bè mình ở Malaysia rồi. Nhưng mà chỉ là vì sự thật quá thảm khốc. Sau khi họ nghe rồi, có một số bạn bè nghĩ mình chỉ là nói vui thôi. Có một số bạn bè hiểu đó là sự thật, nhưng không thể thay đổi quan niệm sẵn có của mình. Có một số người có thay đổi quan niệm mình, nhưng không dám lên tiếng cho người ta biết. Sau đây, mình sẽ giải thích quan điểm của mình. Bây giờ, đối với người bình thường nhiều nhất chỉ có thể nhìn thấy Malaysia là một quốc gia đa dân tộc. Thật ra, nếu nhìn sâu hơn thì sẽ biết rằng tình hình đa dân tộc của Malaysia là vì có kết hợp hai truyền thống. Một, truyền thống của các vương quốc Mã Lai, đó là bắt nguồn từ vương triều Malacca vào thế kỷ 15, sau đó hình thành chính vương quốc ở Malaysia bên Tây. Thế là mà từ truyền thống này để lại vào ngày bây giờ, chủ yếu có 3 giống. Một, Hoàng tộc Mã Lai, điều này không cần giải thích, vương quốc tất nhiên là có hoàng tộc. Tuy bây giờ Malaysia là một quốc gia quân chủ lập hiến, tức là nhà vua không cầm thực quyền, chỉ là một tượng trưng thôi. Nhưng trên thực tế, hoàng tộc của Malaysia vẫn có một số sức ảnh hưởng trên xã hội, giống như là ngôi sao có sức ảnh hưởng trên xã hội, nhưng không có sức ảnh hưởng trên chính trị. Ngoài hoàng tộc ra, vương quốc Mã Lai cũng có để lại những người Mã Lai nông thôn và họ rất tôn sùng Hồi giáo. Tại vì ngày xưa nước Anh không trực tiếp thống trị nông thôn, cho nên nông thôn là luôn luôn do nhà vua quản lý và có tổ chức Hồi giáo tự trị. Theo giáo lý của Hồi giáo, nhà vua là người bảo vệ Hồi giáo, cho nên sự liên kết giữa hoàng tộc, người Mã Lai nông thôn và người tôn sùng Hồi giáo rất cứng cúi. 3 giống này là di sản của các vương quốc Mã Lai. Sau đó có truyền thống của cuộc thực dân nước Anh, đó là bắt nguồn từ đầu thế kỷ 19, chủ yếu là phát triển ở thành phố. Tại vì mục đích của nước Anh là tạo nên một khu vực kinh tế, không phải là muốn quảng bá văn hóa của mình. Cho nên nó chỉ muốn xây dựng và quản lý thành phố thôi. Vì vậy, nó có để lại 3 giống người. Một, những người di dân ngoài Lai, chủ yếu là người Hoa và người Ấn Độ. Nói đến đây, có lẽ sẽ có nhiều người có một định kiến cho rằng người Hoa rất không khéo có kiểm soát kinh tế ở các nước Đông Nam Á. Theo mình, định kiến như vậy rất hời hợt. Hình như thấy văn hóa hay tính dân tộc của người Hoa có gì đặc biệt. Sự thật là đó không liên quan đến văn hóa người Hoa và người bản xứ có gì khác biệt, mà là liên quan đến sự phát triển thành phố và nông thôn có nhiều khác biệt. Khi người Hoa di dân đến Đông Nam Á, mấy bạn chú ý, họ không phải là di dân đến nông thôn, mà là di dân đến thành phố và ngay lập tức trở thành người buôn bán hay các loại thợ thủ công ở nơi bản xứ. Mấy bạn chú ý, kỹ năng buôn bán và thủ công thông thường đều là phát triển ở thành phố mà không phải là ở nông thôn. Tại vì dân số của một nông thôn quá ít, làm thương mại và thợ thủ công không thể kiếm được nhiều tiền. Làm địa chủ mới có thể kiếm được nhiều tiền, cho nên chỉ có ở thành phố, thương nghiệp và công nghiệp mới có thể phát triển nhiều lắm. Tại sao ngày xưa những người Hoa có thể ngay lập tức trở thành người buôn bán hay thợ thủ công ở nơi bản xứ? Tại vì khi họ ở Trung Quốc, họ đã là sinh sống và làm việc ở thành phố rồi. Họ chỉ là từ một thành phố ở Trung Quốc chuyển sang một thành phố khác ở Đông Nam Á. Kỹ năng và kiến thức của họ có thể ngay lập tức áp dụng ở nơi mới. Nhưng mà đối với người bản xứ, tại vì đa số của họ là sinh sống ở nông thôn, khi họ di chuyển đến thành phố, họ không có kỹ năng buôn bán và thủ công, cho nên tất nhiên là không thể cạnh tranh được với những người Hoa di dân. Họ phải học một đoạn thời gian trước, tức là làm việc cho người Hoa một đoạn thời gian trước, mới có thể học được những kỹ năng. Tình hình thực tế là khi người phương Tây thực dân Malaysia, họ phải xây dựng thành phố lớn làm căn cứ địa, và người Hoa chính là nguồn lao động có kỹ năng thuần thục. Bản chất của họ là công nhân nhập cư, và những người Ấn Độ di dân ở Malaysia,
bản chất của họ cũng là công nhân nhập cư. Sự khác biệt chỉ là người Hoa có nhiều người hơn hẳn thôi. Tại vì hoàn cảnh Trung Quốc thảm khốc hơn, cho nên ở Trung Quốc có nhiều người hơn, không thể sống sót nữa, phải di cư đến Malaysia kiếm ăn. Họ là nhờ nước Anh mới có đời sống thứ hai ở Malaysia. Ngoài di dân ngoại lai, nước Anh cũng có để lại những người bản xứ ngoài người Mã Lai và những người Mã Lai tinh hoa ở thành phố. Những người bản xứ ngoài người Mã Lai vốn là sinh sống ở rừng núi của Malaysia bên Đông. Họ vốn là sống trong thời đại bộ lạc, không có nhiều văn minh lắm, là vì cuộc thực dân nước Anh mới tiếp xúc tới văn hóa hiện đại. Và những người Mã Lai tinh hoa ở thành phố là những người có được giáo dục ở trường học nước Anh, từ người Anh huấn luyện để làm nhân viên nhà nước trong tương lai. Tất nhiên, cũng có nhiều người Hoa và người Ấn Độ được kết nạp vào hệ thống giáo dục và chính phủ của nước Anh ở Malaysia. Dù sao, đối với nước Anh, bất cứ dân tộc nào đều là bình đẳng với nhau, đều là sức lao động để phát triển lợi ích kinh tế của nước Anh thôi. Và sau khi Malaysia độc lập khỏi nước Anh, Malaysia phải tự hòa hợp truyền thống vương quốc Mã Lai và truyền thống thực dân nước Anh. Hai truyền thống này là thiếu một không được. Nếu thiếu truyền thống vương quốc Mã Lai thì sẽ mất đi lịch sử và tinh thần văn hóa. Malaysia chỉ còn là một ý nghĩa là khu vực kinh tế thôi. Vì có vương quốc Mã Lai, người dân có một lực hướng tâm để đoàn kết với nhau, xã hội được ổn định. Nếu thiếu truyền thống thực dân nước Anh thì Malaysia sẽ vẫn là sống ở thời đại nông nghiệp và thời đại phong kiến. Các vương quốc đánh chiến với nhau, không có kỹ thuật hiện đại, không có thành phố phát triển, thậm chí sẽ mất lãnh thổ cho các nước láng giềng. Thì bây giờ vấn đề là phải hòa hợp bằng cách nào? Khi Malaysia vừa mới độc lập vào năm 1956, người Hoa chiếm 40% dân số, người Mã Lai chiếm 50% dân số. Nhưng bây giờ, người Hoa chỉ chiếm 20% dân số, người Mã Lai vẫn chiếm 52% dân số. Rõ ràng là sự ảnh hưởng của người Hoa sẽ càng ngày càng yếu. Và dù sao, chủ lưu của Malaysia là xã hội người Mã Lai. Có lẽ sẽ có người nói rằng người Hoa vẫn là giàu có hơn người Mã Lai, đúng không? Đúng, tại vì đa số người Hoa là sinh sống ở thành phố, tất nhiên là giàu có hơn người Mã Lai nói chung. Nhưng mà những người Mã Lai đã nhiều đời sinh sống ở thành phố rồi, họ là giàu có hơn người Hoa. Cũng có một điều là dân số người Hoa quá ít, cho nên thế lực chính trị yếu lắm. Nhân viên nhà nước của Malaysia chủ yếu là người Mã Lai. Thế lực chính trị là hoàn toàn nắm bắt trong tay của người Mã Lai. Ngoài ra, vì người Hoa giàu có hơn, nhà chính trị sợ người Mã Lai cảm thấy không công bằng, cho nên có đưa ra nhiều chính sách chỉ có lợi cho người Mã Lai. Ví dụ vay tiền dễ hơn, mua nhà rẻ hơn, độc tài họ dễ hơn, làm nhân viên nhà nước dễ hơn, vân vân. Cho nên rõ ràng là cuộc phát triển dân tộc của Malaysia từ ngày xưa đến bây giờ không phải là từ một xã hội Mã Lai phát triển thành một xã hội đa dân tộc, không giống với nước Mỹ, mà là từ một xã hội có nhiều dân tộc tồn tại dần dần phát triển thành một xã hội Mã Lai mạnh mẽ. Và sự phát triển này cũng không có gì khác biệt với các nước khác. Tùy theo kinh tế phát triển sẽ càng ngày càng nhiều người nông thôn di cư đến thành phố, cho nên càng ngày càng nhiều người Mã Lai nông thôn có tiếp xúc với giáo dục hiện đại ở thành phố, họ sẽ thay thế ưu thế người Hoa ở thành phố. Vào những năm 1950, đô thị hóa của Malaysia chỉ có 20%, bây giờ đã tiếp cận với 80% rồi. Xu hướng là như vậy, người Hoa chắc chắn sẽ trở thành một cộng đồng không quan trọng trong tương lai. Đó chỉ là một vấn đề thời gian thôi. Và bây giờ đa số người Hoa đều nhìn thấy xu hướng này nhưng vẫn không muốn thay đổi. Đó chính là tuổi ngu ngốc của họ. Sẽ là lịch sử người Hoa di cư đến Malaysia, nhưng không thể xây dựng một quốc gia độc lập, chỉ có thể nhờ sự thống trị của người khác. Rõ ràng là chỉ có một lựa chọn thôi, đồng hóa với người bản xứ. Nhưng họ không muốn, luôn luôn nghĩ rằng mình là một dân tộc độc lập với người Mã Lai, phải gìn giữ bản sắc dân tộc của mình. Theo mình, người Hoa Malaysia có bản sắc dân tộc gì? Chúng tôi là hậu duệ của những người buôn bán và thợ thủ công ở Trung Quốc. Tổ tiên chúng tôi là người Hà Tàng, đều không biết chữ Hán, thậm chí cũng không biết nói tiếng phổ thông. Tổ tiên chúng tôi là tháo chạy đến Malaysia kiếm ăn, là người tị nạn, có bản sắc dân tộc gì? Vai trò vốn có của chúng tôi đối với người Anh, cũng đối với các nhà vua Mã Lai, luôn luôn chỉ có giá trị kinh tế, không có giá trị văn hóa. Người Hoa được hoan nghênh ở Malaysia là vì có thể góp phần cho cuộc xây dựng thành phố dưới cuộc thực dân nước Anh và sự thống trị của người Mã Lai. Nói một cách thẳng thắn hơn,
vai trò chân chính của ngày hoa là nhiên liệu đô thị nhập khẩu, tức là từ thành phố Trung Quốc nhập khẩu đến thành phố Malaysia để góp phần sức lao động mình. Bây giờ ngày hoa nghĩ mình là một dân tộc thống nhất, là vì khi Đông Trung Sơn muốn làm cách mạng, muốn gây quỹ ở Đông Nam Á, cám dỗ những di dân từ Trung Quốc để góp tiền, cho nên mới phát minh ra một khái niệm gọi là ngày hoa. Và tổ tiên chúng tôi tại vì tiểu vốn là nghề buôn bán và thợ thủ công thôi, thiếu kiến thức lịch sử, thiếu giáo dục nhân văn, cho nên dễ bị lừa đảo, dễ bị cám dỗ, nghĩ rằng tất cả người dân sinh sống ở Trung Quốc đều là thuộc về một dân tộc gọi là người Hoa. Ngu ngốc! Sự thật là khi nước Anh thống trị Malaysia, chỉ có đăng ký các nhóm di dân Trung Quốc là người Phúc Kiến, người Triều Châu, người Khách Gia, người Quảng Đông vân vân, không có người Hoa, không có Chinese. Tại vì các nhóm di dân Trung Quốc nói chuyện không biết nhau, làm sao mà được coi là một dân tộc. Sau đó vì sự ảnh hưởng của Quốc dân Đảng và Đảng Cộng sản Trung Quốc, khái niệm người Hoa mới được phổ biến hóa. Cũng có một điều là người Hoa ở Malaysia đặc biệt khó hòa nhập với văn hóa Malay. Tại vì văn hóa Malay là theo Hồi giáo, không thể ăn thịt heo và uống bia. Người Hoa khó thay đổi thói quen cuộc sống vốn có của mình để đi theo Hồi giáo. Cũng có một điều là tại vì cuộc thời dân nước Anh quá tốt, người Hoa không cảm thấy áp lực là phải xây dựng một chính quyền độc lập để mình thống trị mình, thiếu ý thức chính trị, ta quen thuộc với nhờ người ta thống trị mình. Giống như người Hồng Kông không biết phải xây dựng một quốc gia độc lập để tự trị. Nước Anh nuôi dân họ đến mức quá tốt, họ nghĩ rằng Trung Quốc cũng giống với nước Anh. Có lẽ sẽ có người hỏi rằng Singapore vốn là thuộc về Malaysia và Singapore cũng nhiều người Hoa, cũng là một quốc gia độc lập mà. Đúng, tại vì quốc phủ của Singapore, ông Lý Quang Diệu, ông ấy có thể nhìn thấy bản chất ở đằng sau các hiện tượng. Đó chính là người Hoa hay là các di dân ngoại lai ở Malaysia đều sẽ trở thành người dân bị bỏ rơi sau khi Malaysia độc lập. Còn người Malay thì là không phải, họ là người thống trị thay thế nước Anh. Tại vì trước khi nước Anh thực dân Malaysia, người Malay đã có truyền thống vương quốc của mình rồi. Họ đã là một dân tộc rồi. Còn các dân tộc di dân thì không phải. Người Hoa chỉ là một khái niệm do Đông Trung Sơn phát minh để lừa đảo người ta góp tiền thôi, không có cơ sở lịch sử. Trên thực tế, các di dân Trung Quốc chỉ là một đĩa cát rơi. Nếu không phải do nước Anh thống trị, không phải do các vương quốc Mã Lai thống trị, thì không có năng lực xây dựng một quốc gia mình, cũng không biết mình phải tự trị như thế nào. Nhưng Lý Quang Diệu cũng không muốn đồng hóa với văn hóa Mã Lai. Nếu bạn nghĩ rằng Lý Quang Diệu là tự hào là người Hoa thì bạn nghĩ sai rồi. Lý Quang Diệu là tự hào là người dân thuộc địa nước Anh. Ông ấy là tự hào mình có giáo dục nước Anh vĩ đại, không giống với những người Mã Lai vẫn lạc hậu đi theo Hồi giáo là người không phát triển, không văn minh. Lý Quang Diệu không chỉ là quây thần người Mã Lai, cũng quây thần văn hóa Trung Quốc. Ngoài văn hóa nước Anh, tất cả văn hóa châu Á đều là văn hóa lạc hậu. Khi Singapore vẫn thuộc về Malaysia, Lý Quang Diệu kiên trì Singapore có quyền lợi độc lập, quyết định chính sách giáo dục và lao động. Chính là vì sợ Singapore giống với Malaysia đi theo Hồi giáo. Ông ấy là muốn gìn giữ bản sắc của người dân thuộc địa nước em, không phải là bản sắc người Hoa. Và những người tinh Hoa Mã Lai cũng biết họ không sợ thế lực người Hoa, họ là sợ nếu người Mã Lai Tây hóa quá nhanh thì sẽ chấn động cơ sở của truyền thống vương quốc Mã Lai. Đó là bất lợi cho sự ổn định của quốc gia. Nói đến đây, chúng ta biết rằng người Hoa Malaysia có ngu ngốc đến mức nào. Họ nghĩ rằng người Hoa là một dân tộc, cho nên muốn gìn giữ bản sắc dân tộc người Hoa. Kết quả là họ sẽ bị chủ nghĩa đế quốc Trung Hoa cám dỗ và ảnh hưởng, đi những mình giáo dục tiếng phổ thông mà không phát huy giáo dục tiếng Anh mà do nước Anh để lại. Lờ cơ của con cháu làm hại cho con cháu. Mình chính là một trong những nạn nhân. Tại vì bố mẹ mình tơ mình đi trường học tiếng Trung, nếu họ tơ mình đi trường học tiếng Anh thì tương lai của mình sẽ sáng tỏ nhiều hơn. Ok, dù sao sự ảnh hưởng của người Hoa sẽ càng ngày càng yếu. Thật ra nếu có ai có đuôi mắt sắc sảo nên chủ động đồng hóa với người Mã Lai. Biện pháp duy nhất là kết hôn với người Mã Lai. Ngay cả sau khi kết hôn, bản thân mình không thể trở thành người Mã Lai, nhưng con cháu mình có thể trở thành người Mã Lai. Và nhờ người yêu Mã Lai gia đình mình cũng có thể thụ hưởng những chính sách hỗ trợ cho người Mã Lai, ví dụ mua nhà rẻ hơn, vay tiền dễ hơn. Và nhờ gia giáo người Hoa vốn có, tức là gia giáo của người tị nạn, biết siêng năng làm việc, chắc chắn có cơ hội thành công nhiều hơn.
giá cả chỉ là phải theo Hồi giáo thôi. Mình nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có thể than thở rằng mình đã lấy nhảy Việt làm vợ rồi.